anh em, chào anh em đến kênh của Gerry Sensei. Ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục đến với tập 5. Sau khi mà chúng ta đã ở trong đường hầm đấy, thì là vừa mới tìm được xác của cái ông cái tinh kêu. Thì hôm nay là chúng ta sẽ tiếp tục đấy, không biết là đã thoát ra khỏi đường hầm chưa. Ui, hiện tại là vẫn chưa ra và nó sẽ báo bắt mình phải đến cái căn hộ tháp Patelemon. Ủa, nhưng mà ở đây rồi thì tele ở đấy có gì vậy? Trước mặt là có đường. Tôi nghĩ là thoát ra khỏi cái đường hầm này rồi thì mọi việc nó sẽ easy hơn rất là nhiều. Đó. Rồi, ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục manh mối ở khắp mọi nơi. Từ nhà đây có manh mối gì đó. Lơ lửng ở trên không trung. Một ý nghĩa, một cảm xúc bạo lực, như một đám mây đen phẫn nộ. Ôi, nó vừa có chữ gì đấy là thôi, bỏ qua đây. Tôi phải cố gắng phá đảo con này mới được. Vậy con này dài nhờ. Con này game này dài phết. Mình còn chưa có súng sủng các thứ đầy đủ gì cả. Có một khẩu lục. Ô, trở lại đường tàu rồi. Ô, cái gì đây? Có chữ này. Ô, nhưng mà không. Đây rồi, tìm thấy sức mạnh. Bắn súng, không tiêu tốn đạn, thì năng lực đẩy lùi của shotgun không tiêu tốn đạn đây. Bây giờ là phải có đạn dược các thứ hết đấy. Ui, nhưng mình vẫn chưa ra khỏi đây. Tôi đang ở đâu? Chỗ này là chỗ lúc đầu mình mới vào hay sao ấy nhờ? Hình như là ở bên kia. Bây giờ mình đi sang bên này. Rồi hiểu. Quay lại tháp. Nó bảo mình đi lên tháp. Tôi nghĩ là mình phải quay trở lại chỗ này rồi. The station had changed. Thay đổi. I was closer now. Rồi. Viết lách chính là chìa khóa, nghệ thuật là chìa khóa. Để tìm đường thoát khỏi nơi tăm tối, mình không thể quên được. Bên ngoài thực tại. Đây này, nó bắt mình phải đến cái tòa trước mặt này này. Parliament Tower, our home in New Chúng ta York. ở New York. Was I Mình đã thật really sự this gần đến mức này close to sao? being home? Going up to our apartment? Liệu Would mình I có ở be nhà không? home? Or was Hay là this chỉ just vọng an thực echo tại? of the real thing? Đây, nó bắt mình đến cái tháp này. Even then, the murder site had brought me one step closer to escape. Đi vào đấy. Lại có manh mối. Người nhà văn. Có thể anh ta là nạn nhân. Giáo phái sử dụng lời nói của anh ta. Hoặc có thể anh ta là con quái vật sau tất cả. Đi theo đi nữa thì Alan Wake và cụ anh biết nhiều điều. Đấy, phần 1 là liên quan tìm vợ cũ. Hình như là tìm được rồi nhưng mà mình lại bị kẹt. Was Alice here? In the story? Hay là vợ mình cũng chỉ là một sản phẩm tưởng tượng của mình. Thằng mày nó mở này. Trông ghê, chịu được. Này, tôi nghĩ là vẫn còn lâu lắm mới phá đảo đấy. Thật. Bởi vì game cốt truyện mà, đúng không? Mình gọi là đang khám phá được nửa chặng đường. Và còn chưa có khẩu súng căn này. Tôi nghĩ là mình đéo tìm được khẩu súng căn rồi. Tối thế. Khởi đầu 3. Chúng ta đến khởi đầu 3 rồi. Nếu hiểu là có bao nhiêu chap. Alice's Thiết bị photo chụp ảnh ở equipment. Alice. Lập Set to trình go off when the để door chụp khi opens. mở cửa. Vợ ơi! Alice! Alice! This is the door to my study, where I wrote my books. This symbol wasn't here before. Chọn tấm ảnh trong poster triển lãm. This Đây is là a bức photo ảnh of của Scratch. Scratch. How did Alice Sao get Alice this? có được nó? Chứng tỏ trong lúc mình mất tích, vợ mình kiểu đang vật lộn với cái gì đó. Cửa này thì không mở được. Vừa nghe tiếng vợ mình ở đây mà. Em yêu, anh về rồi đây. Nhưng mà đây là một kiểu thực tại song song của mình hay sao ấy. Alice's video camera. Tìm thẻ nhớ. No memory card Bên trong inside. không có thẻ nhớ. Rồi mình sẽ phải đi tìm cái thẻ nhớ. Và cái thẻ nhớ ở đâu? Video nghệ thuật tài liệu trên màn hình. Tiêu điểm nơi tăm tối.
Bây giờ tôi phải đi tìm được xem là cái thẻ nhớ vợ mình để lại ở đâu. Part 1. À đây, thẻ nhớ đây. Alice's memory card. Phần 1. Bỏ thẻ nhớ vào máy quay phim. Thử nhá để xem nào. Nếu mà... À không. Cái này thì nó sẽ không phải là con Saga. Con Saga thì mới có cái bảng manh mối cơ. Để xem trong này là cái gì. Ui, máy chiếu à? Xịn nhờ. Ôi, ở bên ngoài đời đấy. Cái này là phim ngoài đời thật đấy. Khi tôi còn trẻ, nhiếp ảnh là tất cả đối với tôi. Chuyển đến New York với suy nghĩ mình sẽ trở thành một nghệ sĩ. Đây là một kiểu là gặp Alan. Chúng tôi có những điều tốt đẹp. Cả hai người chúng tôi đều cùng nhiệt hết mình cho tham vọng sáng tạo của mình. Content creator đấy. Điểm khác biệt duy nhất là công việc của Alan kiếm được tiền. Anh ấy mang lại cho tôi công việc khi có thể. Tôi rất là anh ấy đã thuyết phục nhà xuất bản làm thế. Là mình kiểu đúng là mình cơm gáo gạo tiền mà. Điều đó đang gặm nhấm tôi. Sao gặm nhấm cô ấy nhỉ? Tôi ghi trở nên phức tạp, nhưng mà cuộc sống mà phải không? Đúng rồi. Chúng tôi yêu nhau rất nhiều. Cái cam này có vẻ hơi lằng nhằng rồi, tôi chỉnh lại cái cam này đã. Đấy rồi. Sau đó Alan gặp phải trở ngại. Nhưng khách xấu xa của mình đấy. Và tôi chẳng thích chút nào. Tôi đã sắp xếp một chuyến đi đến gặp bác sĩ ở Washington. Tôi đã không nói cho anh ấy biết đến khi chúng tôi đến đó. Chúng tôi đã cãi nhau. Mọi chuyện trở nên không ổn. Chứng tỏ là có vấn đề gì rồi. Vợ chồng lục đục rồi. Mày chết. À đấy, mình mất tích. Nhưng mà mình không gặp vợ mình suốt thời gian đấy à? Nhớ là phần 1 gặp rồi mà. Hiểu vợ đang tự trách bản thân. Sao lại để chồng mất tích? Hay là nó đi hùi với con nào? Khoảng 6 năm trước, tôi bắt đầu nghe thấy tiếng động trong đêm. Tiếng máy đánh chơi kêu lách cách. Nhà mình ở thực tại song song với vợ mình. Ui, thành ám ảnh vợ luôn mà. Vợ kiểu buồn đấy. Sau đó trở lên bạo lực. Cái này là đang hơi ghê này. Nhưng mà lại không phải là Alan. Đấy. Vâng, không biết là mình sẽ gây ra chuyện gì nhờ. Anh ấy luôn mang cho mình sự tức giận. Tôi đặt camera quanh căn hộ, có cả biến chuyển động và đèn flash để tìm chồng mình. Bây giờ khi không có vật đến, tôi đã biến nó thành nghệ thuật. Ui, nghe điên rồ đấy. Nhưng các động mộng của tôi được ghi lại trên máy. Và đây là chủ đề triển lãm mới của tôi. Để cho mọi người thấy thế giới đen tối hơn nhiều so với những gì họ từng biết. Uầy, đúng là nơi tăm tối luôn đấy. Đúng là chỗ mà mình đang ở. Alice. Scratch was terrorizing her. Why? Uầy, đúng mình luôn. Nào, đi nào. Phim. Đây rồi, bản ngã quỷ của mình đây rồi. I sat in the writer's room and wrote a Mình đã ngồi trong story. phòng và viết truyện. Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out. Tìm lối thoát. The story had brought me here, brought me nowhere. Loop me back.
kiểu ông mày bị vòng I lặp was ấy, writing the kiểu cố story. gắng viết chuyện để thoát khỏi nơi In này the ấy. story, I now stepped into the writer's room. But there was no one here writing. Ô, thế ai đang ngồi đây? Ô, là mình à? Ui, mình bị bắn chết. Return by. Ui, các tên luôn, đen xì. Ôi, là sao? Hơi khó hiểu. Không biết là mình có quay trở lại với cả saga không, nhưng tôi nghĩ là cái saga nó chưa ngã xong đâu. Mày kết thúc phần chắc là đến cái đoạn ngã rẽ của saga đấy. Tôi nghĩ là thế. Đây rồi, trở lại saga rồi. Nhưng mà đang ngồi phỏng vấn nhá, lần cuối là đang ngồi thẩm vấn với nhau. Xong tự nhiên mình chìm vào im lặng, xong rồi mình hồi tưởng lại. Đây rồi, đến rồi, đến rồi. Okay, let's recap what you've told us so far, Alan. For the past 13 years, you've been trapped 3 năm qua in bị a mắc kẹt trong một nightmare chiều không gian được gọi dimension là called nơi tăm the tối. Dark Place. Đấy, bắt đầu nhớ lại rồi đấy. Trông như New York nhưng không phải New York. And can be reached Và có from thể the đến. bottom lake, but it's not really under the Ồ, lake. And after trong all cái thời this gian, time, you've ở đây anh managed đã to thoát ra get được. out. Yeah. Đây bây giờ buổi sáng rồi này. But so has Nhưng your bản evil sao độc ác của anh cũng vậy. Mr. Scratch? Ngài Scratch, Or anh is thực it thể the tối. Dark Presence? Both. It's interchangeable. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Chả chứng tỏ là khi mà mình thoát từ ra đấy thì nó cũng thoát được ra đấy. As he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the Dark Place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, making them crazy, bringing the Dark Place to Ui, bright là chứng tỏ là falls. tất cả những gì mình viết ra nó thành hiện thực luôn. Coming in contact with the dark place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like Như bóng tối darkness khi màn when đêm buông night xuống. falls. But last time This will be back in 2010. yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the dark place, make all Nhưng mà lấy the lại được shit go rồi thì away. không biết là làm nào nhở. Lấy lại được cái đấy rồi thì biến nó về kiểu gì? Look, Chắc là kiểu cho nó nhập vào người mình rồi mình đổi I lại. know it's batshit crazy. My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half-forgotten dream. Câu chuyện nó càng ngày càng hấp dẫn đấy. Ui, hai người uống nhau cùng một lúc. Nhưng cái thằng Alex Casey này là trong câu chuyện của mình là bị giết rồi. Mr. Wake, Alan, we've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? Tôi đã nhìn thấy cô, I think I saw you. hình ảnh của cô trong nơi tăm tối. Vision of you. Kiểu bọn nó chọn cái này hay sao ấy nhở? I think you helped me reach out and escape somehow. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. Để hại cô. Tất cả chúng ta đều gặp nguy hiểm.
khoái nhờ. Bờ FBI đấu đầu với quỷ dữ. Thế là mình lại phải điều khiển Saga lên một lần nữa. Thật điên rồ. Nó vẫn còn tồn dài. And there's so much of it. Phỏng vấn Alan Wake. Wake has more information. I need to keep questioning him. Và nói chuyện à? Have you ever heard of the cult of the tree? Đã nghe về dòng Creepy cây bunch, chưa? in the habit of wearing deer masks, performing murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness. Mẹ tao đánh nhau nó suốt. Possibly Thế mà mày hỏi. inspired by a horror story written by a certain author. Ring any bells? Cult. Yes. Yes. They have the clicker. If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? How are you so certain they even have the clicker? They could be working for Scratch. I don't remember. It's all confused. Alan, if I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. Yeah. Đã không thành thật rồi. Đi bố mẹ em làm gì? Is he confused? Anh ấy đang bối rối. Or Hay is he giấu điều hiding gì nhỉ? something? Suy đoán nhá. Đến lúc suy đoán rồi đấy. Mr. Wake. Giáo phái và thông Wake các. said the cult has the clicker. Sao anh ta biết được cái giáo phái có công tắc? The writer is the reader. The next chapter. The next chapter. The next chapter. Keep the pages safe, the dark shining of the words. Wake is hiding pages. Mình đã... That's how he knows the cult has the clicker. Wake has a double. một Mr. bản sao Scratch. là Squawk. Where is he Hiện tại hắn now? đang ở đâu? A cloud of wrath wears Một đám my mây thịnh nộ giữa lúc có face. mặt của ta. The Nơi dark tăm tối place trong ngươi. in your place. Xóa Scratching bỏ tác out phẩm my của ta. body of work. Scratch is here. In Washington. Nhưng mà nó trông như nào? He's hunting Wake. Nó săn lùng Wake. Scratch looks just like Wake. Hai thằng giống hệt nhau. Why? Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly Có connected. khi hai thằng là một. Maybe Scratch got out because Wake did. Or vice versa. Có khi hai thằng lại là một. Để sẽ bảng điều tra xem mình có thêm một đống thông tin mới. Tìm hiểu về công tắc. Vụ án. Phỏng vấn Alan Wake. Wake just gave us a lot of information. Nhưng công tắc này có vẻ là một điều tốt để bắt đầu. Seems like a good place to start. If we Nhưng find chúng ta that, tìm thấy nó thì then we chúng ta find sẽ the tìm cult. thấy giáo phái. Công tắc đang nằm ở đâu? Giáo phái thân cây. Giáo phái đang làm việc cùng cho ai đó. Thế là hết mẹ rồi. Ô, có một cái gì đó mình vẫn bỏ sót à? Mạng hồ vạc là hết rồi này. Cái gì đây? Câu chuyện, story. Đây rồi. The pages we've Trong been bản thảo finding are chúng from ta a tìm horror kiếm nó story từ cuốn called truyện kinh dị Return, có tên Trở lại written được by viết Alan bởi Alan Wake. and the Và nội dung contents của of cuốn this sách này book đang trở thành coming sự thật. true. Why couldn't it have been a romance? Bạn... Sao lại là chuyện kinh dị? Ôi, lại thêm một đống manh mối ạ. Vãi cả Bill. Nơi tăm tối. Đấy. Bây giờ là phải gắn hết lên gần mấy cái này vào. Phải đi ghép hết mấy cái này vào cũng lâu đấy. Cách để dừng chuyện này lại.
keep trying. Đây rồi. Quốc đã ở suốt trong một thế giới khác. Ủa? Ui dồi. Mình bấm mấy cái này mệt thật. Mình đã quay lại hù. Cách để tiến vào. Để sau. Hiện tại là không dùng được cái này. Bảng điều tra của mình là coi như là hết rồi này. Hiện tại là không dùng được cái này rồi này. Từ từ nhá, để tôi thử xem nâng cấp vũ khí không. Ui, bây giờ là quá là nhiều đồ để nâng cấp rồi này. Tăng tốc độ nạp đạn. Gây thêm sát thương cho kẻ thù bị choáng, mù hoặc ngã. Giết một kẻ địch, hồi lại máu. Lượng máu được phụ thuộc vào sức mạnh của kẻ địch. Chính là cái này hay phết. Từ để xem nào. Vũ khí thì sao? Tăng kích cỡ đạn lên 50%. Nhanh chóng đòn hai phát vào đầu làm choáng kẻ địch trong một thời gian dài. Giờ tôi sẽ lên cái này trước đi. Cái này nó có vẻ ok này. Tiếng súng vang lên trên trời. Kẻ thù đã ngã xuống. Trước đó có đã kiệt sức nhưng rồi cũng đã ra rõ nhiều hơn nữa. Lại hết rồi. Ok luôn. Okay, Mr. Wake. I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the Cách duy only nhất way để I tôi can biết know điều gì what's sắp xảy coming. ra đấy. You're not Anh the không phải là người only duy nhất one đang xử trying to lý vụ này solve đâu. this. This is our Là công việc job. của chúng ta. Okay. Here. Now, this is all I have. Be careful with them. Phải có manh mối. Thẩm vấn Wake xong rồi. Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga Saga lần had đầu seen tiên nhìn thấy Wake's công tắc điện thoại fabled của clicker Wake for the first time in the trong hands of rào the phái thân cult of cây. the tree. Một A tín đồ nhìn cultist chằm chằm vào stared at cô. her. She drew her weapon. Ui, cái này như kiểu dự báo tương lai nhở? Nhở? Từ vào đây, từ vào ấy này xong rồi xếp nhá. Phái thân cây. Có kết luận luôn. The cult of the tree has the clicker Wake told me about. They're a part of all of this. Đi tìm công tác tại Water, lái xe về Waterly. Ok luôn. Từ từ để xếp đã. It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, Được rồi, tôi sẽ I'll đến head to Waterly và Watery tìm and khu find nhà this di động ở trailer. đây. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there. No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. Từ giờ bạn có thể chuyển đổi các câu chuyện giữa các câu chuyện của Alan và Saga thông qua show trong vòng nghỉ làm công. Hãy thoải mái chơi theo thứ tự bạn chọn. Là cái này à? Bây giờ mình có thể chọn chuyển đổi thực tại để lưu đã. Bây giờ là chơi Alan hay là gì nhở? Tôi hỏi tiếp You ạ. wrote these pages in the dark place. So why are we finding them here? I think I wrote them up. I remember writing an endless amount of pages, but when this Trước happened khi chuyện before, xảy ra, the các trang giấy pages đã were được being gửi từ sent nơi from tăm the tối dark để giúp place to tôi. help me. Maybe the same thing is happening here. That's all for now, Mr. Wake. Thank you for your cooperation. Bây giờ là xong hết rồi đấy. Từ từ tôi đang thử xem cái này nó là cái gì nhá. Ta mình chơi song song hai cốt truyện cơ. I was back. I wasn't able to escape. The dark presence had stopped me. Ồ, tức là vẫn không thoát được à?
văn sức mạnh I'd viết. seen the title page of another manuscript. Return. I didn't remember writing it, but it felt familiar. Important. I had to find it. Lại ngồi viết tiếp. I would write a new draft of initiation to reach Parliament Tower using another murder site. Scratch was reaching out from the dark place to get Alice. She was out, but still in danger. Ui, mẹ chơi Alan là vẫn là đang ở trong phòng tối á, vãi cả cứt. Welcome. Our guest tonight is Alan Wake. This time he wanted to do something. I was back, and I hadn't forgotten. I knew how this worked now. I could take control, no more surprises. What demons he wrestles with in the dark hours. Ồ, đây là nơi mình có thể đổi lại. Mình mà đổi lại là vào saga, hiểu. Bây mình sẽ chơi song song hai nhân vật. Đây rồi, bây giờ là xong. Không được, bây giờ phải vào xem phim rồi. Đây là về saga luôn, đúng không? Mà thôi tôi nghĩ là tôi chơi tiếp Alan này. Bên Alan cuốn quá. Nào, để xem nào. Tôi nghĩ là và mọi ấy xong rồi cái thực tại này nó có chuyện gì xảy ra. Mẹ quay lại cái trường phim này à? Thế From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories and your own made-up fury. And mama gave me a magic clicker. Well, yes, I think it's true and fair to say. ủa, gì đây? Ô, ma quỷ thật sự luôn đấy. Ôi, mà mình đang ở festival à? Thì anh lên là quỷ đấy đi. So you were drawn to stories early on. My dreams would light up my imagination. And you had nightmares, Bắt lại xe rồi, bắt để xe rồi. Yeah, but with the clicker I chased those frights away. You, so true. So here Manh mối để vượt mong là nhớ mãi à? Không có đường đi. Bắt lại xe rồi. Sao khi ở đây có cây cỏ vậy? Phải là con game này là có phải đóng phim như bên ngoài đấy. Người hùng ánh sáng. Ủa, có đường mới. Mày đang ngồi nhảy. Ôi, thôi, nó điên rồ đi.
Điên vãi lìn ạ. Ê. À đây này, cái đấy này. And the award goes to Alan White. And all your stories of crime and chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to get away. Con nào mới đang ở sâu gì này. Ê. Nó bóng đen đen này. Rồi xem có manh mối gì không. Không thể như này được. Đường này tối. Bắt mình phải xem à. Bắt phải xem như nào. Trời ơi đừng trông ám ảnh vậy đại ai. Có con thang lên. Giờ khỏi phim trường là được. Quanh sáng được đấy, ở nhà phải chơi đỡ sợ hơn đấy. Nghe này, tí nữa là điên mẹ mất. Ai thả đái ạ. Này tí nhiều rồi. Ô, súng luôn, ngon. Cái này em chiếu ở đâu ấy. There is more to it than meets the eye. I never meant for it to ruin my life that way. Would you say you let the jaded lie? Dark shades could never save the day. So sad, but true. Nhá. Đi xem nào. Có một cái gì manh mối gì đó. Hay là phải đi đúng cái vòng của nó mới được nhở? Tôi nghĩ là phải đi đúng cái đường này của nó mới được. Đấy. Ô, đây rồi, đúng rồi. Cho vậy. Đi ra đúng màu tối ạ, sợ vãi lìn. Nó có đường không nhỉ? Đây rồi. Tắt rồi. Mày nói hết ca đầu. Thoát rồi. Ô. Gọi là sâu diễn rồi. Tập này là sâu diễn của anh Alan Wake rồi.
like Tom's ain't before him, and maybe they'd be happy Thum Dít là ai? once again. Just one shot, one more chance for him to save their marriage away from the city, a romantic getaway. Thì cái nơi tập cái tối là dị nhờ. Mẹ tôi nếu hiểu sao tôi thoát được khỏi chỗ lúc nãy cơ. Thề. Ô, áo sáng. Nhá. Still he's a torchbearer, and it couldn't be much clearer. A war needs its warrior, true and right. The darkness within him held her hostage. Had he seen her drowning, would have saved her from the darkness of the lake. Con mẹ ơi. Ủa, chạy chưa? Chạy ngay đi. Rồi. Ủa anh hết đạn rồi anh đi. Ôi thế lại hết máu anh ơi. Chơi này kỳ quá. Ôi bụng rồi, đâu được rồi. Đều có máu, có máu, có máu. Lên cho mình cũng cho một tí đấy. Đồ kiếm không có đồ gì đâu. Không tí nữa đâu có máu nó bủng vào đánh nhau chúng nó xuyên chết. What the hell? Nó ở đâu vậy? Ui, đùa. Game kìa. Mày bố mới biết rồi. Bố mới biết chơi rồi. Bố mới biết chơi. Bố mới biết am đầu. Bố mới am đầu thôi. Mình đánh nó được bằng tay không. Ui. Giờ flash à? Giờ flash à? Có thằng
Nhây với búa à? Áo. Từ ha. Đoạn này nó hơi nguy hiểm này. Đoạn này nguy hiểm đấy đi luôn này. 6 né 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 nhờn vào đầu thế thôi. Trộm mà lấy bị có gắn trộm đấy, hơi cay. Máu à, mày cắn trộm tao đi, xử hết. Anh ơi, không cho cắn trộm này anh ơi, tao hết máu này. Kìa, sức tấn công lớn. Chạy thôi. Nếu mày chơi kiểu này luôn, làm sao? Mẹ, mày quái mày khó thế nhờ? Again now, again. Nếu phải thua làm nữa được. Ủa game khó vãi lìn đi anh em ạ, game khó. Nắm ở đâu nó phai. Có thằng nó gì à? Đi này. Tính chị ơi. Tên cho chó chơi à? Con mẹ cái thằng này. Cái thằng này teleport hay là teleport? Có thể. Không có máu đấy, chưa có máu chơi kiểu gì. Vừa mới ra ông phi ông đồ vãi lìn. Ôi anh ơi, cho tí máu đi anh ơi, chơi được, sao lại chơi được. Đấy, có phải như thế. Nào, tiếp tục. Phát sọ ngay, 3 viên đầu vào nó chết. Đất vào.
bắt bài rồi. Đấy là khốn. Cái này nghĩ là để đông đông ăn chơi. Nếu mình để dùng cái này pin cũng được. Đây rồi. Đến nơi rồi. Mày không cản được tao đâu. Không thể cản bước được game với mình. Vào đây bố mày bắn hết. Xếp à? Chính là đứng ở mấy cái chỗ ánh sáng này là ngon. Mình phải đồ linh cảm tôi phải rút được khổng ra. Ủa xong rồi. Té. Con mẹ nó đoạn này dài thích à? Nó hiểu luôn đấy. Hề luôn. Ôi rồi, tỉnh dậy rồi. Bây giờ là mới đổi saga hay sao ấy nhở? That was interesting. A vision. Ồ, một ảo ảnh. Ui. Such a dark place, am I trapped in here? Is this real? I cannot remember. Bạn nghe nhạc kịch à? Manuscript it held a key. A vicious cycle I must not surrender to. Bạn bắt đầu nghe nhạc kịch thì bạn phải cay vãi lên. Ok, đây là wow. Tôi đang speedrun hết mức có thể luôn này. Nhạc kịch kết thúc bài hát và điệp khúc cuối cũng cùng đưa bài hát đến cao trào. Tuổi thơ trở nên nổi tiếng, ánh sáng vào bóng tối. Thử nhắc để xem có đều có gì đâu. Cái bàn ghế, các thứ linh tinh ok. Đây là đây rồi, lại đi cảnh tiếp à? Ủa, game đưa đi cảnh liên tục luôn mà, thế luôn. Không hiểu kiểu gì. Ra phim rồi, xem phim. Khi đã hiểu game kinh dị là game thì mẹ Highschool musical nữa. Rồi huynh nhảy luôn mà. Trồi lên từ bề mặt vực sâu. Con mẹ của tôi đang đi đâu ấy? Chơi đồ của này căng quá nhờ. Cười luôn. Kết thúc chưa? Tha bố mày phát. Mình đúng rồi. Đây rồi. And I thought this place couldn't get any stranger. Ô, anh lao công. Champion of light, Catchy, right? herald of dark. Mày ông này mới là ma này, thề luôn. Đấy, cái cửa kia mở, tôi nghĩ là phải đi đường này đấy. Dê. Ui, kết thúc phần luôn à? Ngon. Còn mẹ số này là kết thúc ở đây được đấy rồi đấy anh em ạ. Tập này vãi đái thật. Từ để cho nó xếp đã. Tôi vẫn chưa thấy nó lưu xếp game.
Nó phải lưu ở cái set game cơ thì mới thoát. Từ từ nhá, để xem hẳn nào. Chuyển đổi lại saga ở đây rồi. Anh em ạ, hôm nay chúng ta được dừng ở đây thôi. Hôm nay thế là quá đủ rồi. Con mẹ nó game mẹ ảo thật đấy. Thôi để anh em đến tập 6 nhá. Tôi nghĩ là tầm 2 tập nữa là hết rồi. Thôi tạm biệt, xin chào và gặp lại. Bi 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 bi. Game khó vãi lìn.